Jonah, chương 1. 요나서 1장. Có lời Đức Giê-hô-va phán cho Jonah, con trai Amittai. 주님께서 아미떼의 아들 요나에게 말씀하셨다. Con hãy trỗi dậy, đi đến thành lớn Ninive và tố cáo nó, vì tội ác chúng đã lên thấu trước mặt ta. 너는 어서 저 큰 성읍 니느웨로 가서 그 성읍에 대고 외쳐라. 그들의 죄악이 내 앞에까지 이르렀다. Nhưng Jonah liền trốn qua Taresi để tránh mặt Đức Giê-hô-va. Ông xuống đến Gia-phô, gặp một chiếc tàu đi qua Taresi. Jonah trả tiền quá giang và xuống tàu đi Taresi với họ để lánh mặt Đức Giê-hô-va. 그러나 요나는 주님의 낯을 피하여 스페인으로 도망가려고 길을 떠나 욥바로 내려갔다. 마침 스페인으로 떠나는 배를 만나 뱃삭을 내고 사람들과 함께 그 배를 탔다. 주님의 낯을 피하여 스페인으로 갈 셈이었다. Nhưng Đức Giê-hô-va khiến trận cuồng phong thổi trên biển và một cơn bão lớn xảy ra trên biển, làm chiếc tàu gần bị vỡ. 주님께서 바다 위로 큰 바람을 보내시니 바다에 태풍이 일어나서 배가 거의 부서지게 되었다. Các thủy thủ đều sợ hãi, ai nấy kêu cầu thần của mình, rồi họ ném đồ đạc trong tàu xuống biển để cho nhẹ tàu. Nhưng Jonah đã xuống dưới lòng tàu, nằm và ngủ mê. 뱃사람들은 두려움에 사로잡혀 저마다 저희 신들에게 부르짖고 저희들이 탄 배를 가볍게 하려고 배 안에 실은 짐을 바다에 내던졌다. 요나는 벌써부터 배 밑창으로 내려가 누워서 깊이 잠들어 있었다. Thuyền trưởng đến gần ông và bảo, ông có thể nằm ngủ được sao? Hãy trỗi dậy, hãy kêu cầu thần của ông. Có lẽ vị thần ấy sẽ nhớ lại chúng ta, thì chúng ta thoát chết. 마침 선장이 그에게 와서 그를 보고 소리를 쳤다. 당신은 무엇을 하고 있소? 잠을 자고 있다니. 일어나서 당신의 신에게 부르짖으시오. 행여라도 그 신이 우리를 생각해 준다면 우리가 죽지 않을 수도 있지 않소. Kế đó, các thủy thủ nói với nhau rằng, hãy đến, chúng ta hãy bắt thăm, để cho biết vì ai mà tai vạ này xảy đến cho chúng ta. Vậy họ bắt thăm, và thăm chúng nhằm Jonah. 뱃사람들이 서로 말하였다. 우리가 어서 제비를 뽑아서 누구 때문에 이런 재앙이 우리에게 내리는지 알아봅시다. 그들이 제비를 뽑으니 그 제비가 요나에게 떨어졌다. Bấy giờ, họ nói với ông, hãy cho chúng ta biết vì cớ gì mà tai họa này đổ xuống trên chúng ta. Ông làm nghề gì và từ đâu đến? Ông từ nước nào đến? Thuộc về dân nào? 그들이 요나에게 물었다. 우리에게 말하시오. 누구 때문에 이런 재앙이 우리에게 내렸소? 당신은 무엇을 하는 사람이며 어디서 오는 길이요? 어느 나라 사람이요? 어떤 백성이요? Ông trả lời, tôi là người Hê-bơ-rơ và tôi kính sợ Đức Giê-hô-va là Đức Chúa Trời trên trời. Ngài đã làm nên biển và đất khô. 그가 그들에게 대답하였다. 나는 히브리 사람이요. 하늘에 계신 주 하나님, 바다와 육지를 지으신 그분을 섬기는 사람이요. Những người trên tàu sợ hãi và hỏi ông đã làm chuyện gì vậy? Bấy giờ họ biết rằng ông đã trốn khỏi mặt Đức Giê-hô-va vì ông đã khai với họ. 요나가 그들에게 자기가 주님의 낯을 피하여 달아나고 있다고 말하니 사람들이 그 사실을 알고 겁에 질려서 그에게 소리쳤다. 어쩌자고 당신은 이런 일을 하였소? Vậy họ hỏi ông, chúng tôi phải làm gì với ông để cho biển yên lặng cho chúng ta, vì biển càng lúc càng động dữ dội. 바다의 파도가 점점 더 거세게 일어나니 사람들이 또 그에게 물었다. 우리가 당신을 어떻게 해야 우리 앞에 저 바다가 잔잔해지겠소? Ông trả lời rằng, hãy bắt tôi ném xuống biển, thì biển sẽ yên lặng cho các anh, vì do chính tôi mà các anh đã gặp phải trận bão lớn này. 그가 그들에게 대답하였다. 나를 들어서 바다에 던지시오. 그러면 당신들 앞에 저 바다가 잔잔해질 것이요. 바로 나 때문에 이 태풍이 당신들에게 닥쳤다는 것을 나도 알고 있소. Tuy nhiên, những người ấy ra sức trèo vào bờ, nhưng không được,
vì biển càng lúc càng nổi lên dữ dội chống lại họ. 뱃사람들은 육지로 되돌아가려고 노를 저었지만 바다의 파도가 점점 더 거세게 일어났으므로 헛일이었다. Họ kêu cầu với Đức Giê-hô-va rằng, lạy Đức Giê-hô-va, chúng tôi nài xin Ngài, xin đừng làm cho chúng tôi chết vì cớ mạng sống của người này, và đừng khiến máu vô tội đổ lại trên chúng tôi. Lạy Đức Giê-hô-va, vì chính Ngài là đấng đã làm điều mình muốn. 그들은 주님을 부르며 아뢰었다. 주님 빕니다. 우리가 이 사람을 죽인다고 해서 우리를 죽이지 말아 주십시오. 주님께서는 뜻하시는 대로 하시는 분이시니 우리에게 살인죄를 지우지 말아 주십시오. Sau đó, họ bắt Giô-na ném xuống biển, thì cơn giận dữ của biển liền yên lặng. 그들은 요나를 들어서 바다에 던졌다. 폭풍이 일던 바다가 잔잔해졌다. Vì vậy, những người ấy rất kính sợ Đức Giê-hô-va, họ dâng tế lễ cho Đức Giê-hô-va và hứa nguyện với Ngài. 사람들은 주님을 매우 두려워하게 되었으며 주님께 희생 제물을 바치고서 주님을 섬기기로 약속하였다. Giô-na, chương 2. 요나서 2장. Đức Giê-hô-va chuẩn bị một con cá lớn để nuốt Giô-na. Giô-na ở trong bụng cá 3 ngày 3 đêm. 주님께서는 큰 물고기 한 마리를 마련하여 두셨다가 요나를 삼키게 하셨다. 요나는 사흘 밤낮을 그 물고기 뱃속에서 지냈다. Giô-na từ trong bụng cá cầu nguyện với Giê-hô-va Đức Chúa Trời mình. 요나가 물고기 뱃속에서 주 하나님께 기도드리며 아뢰었다. Ông nói, con gặp hoạn nạn, kêu cầu Đức Giê-hô-va, thì Ngài đã trả lời cho con. Từ trong bụng âm phủ, con kêu la, thì Ngài đã nghe tiếng con. 내가 고통스러울 때 주님께 불러 아뢰었더니 주님께서 내게 응답하셨습니다. 내가 스올 한가운데서 살려달라고 외쳤더니 주님께서 나의 호소를 들어주셨습니다. Ngài đã ném con xuống vực sâu, nơi đáy biển, và dòng nước lớn bao bọc lấy con. Tất cả những lượn sóng và ba đào của Ngài đều phủ quét trên con. 주님께서 나를 바다 한가운데 깊음 속으로 던지셨으므로 큰 물결이 나를 에워싸고 주님의 파도와 큰 물결이 내 위에 넘쳤습니다. Con than thở, con đã bị ném khỏi trước mắt Ngài. Dù vậy, con vẫn nhìn lên đền thánh của Ngài. 내가 주님께 아뢰기를 주님의 눈앞에서 쫓겨났어도 내가 반드시 주님 계신 성전을 다시 바라보겠습니다 하였습니다. Nước bao phủ lấy con, cho đến linh hồn con. Vực sâu vây lấy con bốn bề, dòng rêu vấn vít đầu con. 물이 나를 두르기를 영혼까지 하였으며 깊음이 나를 에워쌌고 바다풀이 내 머리를 휘감았습니다. Con đã xuống đến chân nền các núi, đất đã cày then nó trên con đời đời. Lạy Giê-hô-va Đức Chúa Trời của con, Ngài đã đem mạng sống con lên khỏi hầm hố. 나는 땅속 맷뿌리까지 내려갔습니다. 땅이 빗장을 질러 나를 영영 가두어 놓으려 했습니다만 주 나의 하나님, 주님께서 그 구덩이 속에서 내 생명을 건져주셨습니다. Khi linh hồn con mòn mỏi trong con, thì con nhớ đến Đức Giê-hô-va, và lời cầu nguyện của con thấu đến Ngài, vào tận trong đền thánh Ngài. 내 목숨이 힘없이 꺼져갈 때에 내가 주님을 기억하였더니 나의 기도가 주님께 이르렀으며 주님 계신 성전에까지 이르렀습니다. Những kẻ chăm sự hư không giả dối, thì lìa bỏ sự thương xót của mình. 헛된 우상을 섬기는 자들은 주님께서 베풀어 주신 은혜를 저버립니다. Nhưng con sẽ dùng tiếng cảm tạ, mà dâng tế lễ cho Ngài. Con sẽ trả xong điều con đã hứa nguyện, sự cứu đến từ Đức Giê-hô-va. 그러나 나는 감사의 노래를 부르며 주님께 희생 제물을 바치겠습니다. 소원한 것은 무엇이든지 지키겠습니다. 구원은 오직 주님에게서만 옵니다. Đức Giê-hô-va phán với con cá, và nó nhả Giô-na ra trên đất khô. 주님께서 그 물고기에게 명하시니 물고기가 요나를 뭇에다가 뱉어냈다. Giô-na, chương 3. 요나서 3장. Lại có lời Đức Giê-hô-va phán với Giô-na lần thứ hai rằng:
주님께서 또다시 요나에게 말씀하셨다. Con hãy trỗi dậy, đi đến thành lớn Ninive và giao cho nó lời ta đã phán dạy con. 너는 어서 저 큰 성읍 니느웨로 가서 이제 내가 너에게 한 말을 그 성읍에 외쳐라. Vậy, Jona liền đi đến Ninive theo lệnh của Đức Giê-hô-va. Ninive là một thành rất lớn, phải đi bộ mất 3 ngày đường. 요나는 주님께서 말씀하신 대로 곧 길을 떠나 니느웨로 갔다. 니느웨는 둘러보는 데만 사흘 길이나 되는 아주 큰 성읍이다. Jona bắt đầu vào trong thành, đi 1 ngày đường và công bố rằng còn 40 ngày nữa Ninive sẽ bị sụp đổ. 요나는 그 성읍으로 가서 하룻길을 걸으며 큰 소리로 외쳤다. 40일만 지나면 니느웨가 무너진다. Dân thành Ninive tin Đức Chúa Trời, họ tuyên bố sự kiêng ăn, và từ những người lớn nhất cho đến những kẻ nhỏ nhất đều mặc áo xô. 그러자 니느웨 백성들은 하나님의 말씀을 믿고 금식을 선포하고 그들 가운데 가장 높은 사람으로부터 가장 낮은 사람에 이르기까지 모두 굵은 베옷을 입었다. Tin ấy đồn đến vua Ninive, thì vua đứng dậy khỏi ngai, lột áo bào mình ra, quấn vải xô và ngồi trong tro. 이 소문이 니느웨의 왕에게 전해지니 그도 임금의 의자에서 일어나 걸치고 있던 임금의 옷을 벗고 굵은 베옷을 입고 잿더미에 앉았다. Rồi vua truyền lệnh này trong khắp thành Ninive. Theo sắc lệnh của vua và của các quan đại thần, bất luận người hay súc vật, bất luận bò hay chiên, đều không được nếm gì cả, không được để cho nó ăn hoặc uống nước. 왕은 니느웨 백성에게 다음과 같이 선포하여 알렸다. 왕이 대신들과 더불어 내린 칙명을 따라서 사람이든 짐승이든 소떼든 양떼든 입에 아무것도 대서는 안 된다. 무엇을 먹어도 안 되고 물을 마셔도 안 된다. Nhưng người và súc vật đều phải quấn vải xô. Mọi người hãy ra sức kêu cầu với Đức Chúa Trời. Mỗi người hãy từ bỏ đường lối xấu xa và việc làm hung dữ của tay mình. 사람이든 짐승이든 모두 굵은 베옷만을 걸치고 하나님께 힘껏 부르짖어라. 저마다 자기가 가던 나쁜 길에서 돌이키고 힘이 있다고 휘두르던 폭력을 그쳐라. Biết đâu Đức Chúa Trời sẽ đổi ý và nguôi cơn thịnh nộ của Ngài để cho chúng ta thoát chết chăng? 하나님께서 마음을 돌리고 노여움을 푸실지 누가 아느냐. 그러면 우리가 멸망하지 않을 수도 있다. Bấy giờ, Đức Chúa Trời thấy việc làm của họ và thấy họ đã từ bỏ đường lối xấu xa của mình, thì Ngài đổi ý về tai họa định giáng trên họ như đã phán, và Ngài không làm điều đó. 하나님께서 그들이 뉘우치는 것, 곧 그들이 저마다 자기가 가던 나쁜 길에서 돌이키는 것을 보시고 뜻을 돌이켜 그들에게 내리시겠다고 말씀하신 재앙을 내리지 않으셨다. Jona chương 4. 요나서 4장. Bấy giờ, Jona bất bình và giận dữ. 요나는 이 일이 매우 못마땅하여 화가 났다. Ông cầu nguyện với Đức Giê-hô-va rằng: Lạy Đức Giê-hô-va, chẳng phải đây là điều con đã thưa với Ngài khi con còn ở trong xứ của con sao? Đó là lý do con vội vàng trốn qua Taresi, bởi con biết Ngài là Đức Chúa Trời nhân từ, thương xót, chậm giận, giàu ơn và đổi ý không giáng tai vạ. 그는 주님께 기도하며 아뢰었다. 주님, 내가 고국에 있을 때에 이렇게 될 것이라고 이미 말씀드리지 않았습니까? 내가 서둘러 스페인으로 달아났던 것도 바로 이것 때문입니다. 하나님은 은혜로우시며 자비로우시며 좀처럼 노하지 않으시며 사랑이 한없는 분이셔서 내리시려던 재앙마저 거두실 것임을 내가 알고 있었기 때문입니다. Lạy Đức Giê-hô-va, bây giờ con nài xin Ngài cất mạng sống con đi, vì về phần con chết còn hơn sống. 주님, 이제는 제발 내 목숨을 나에게서 거두어 주십시오. 이렇게 사느니 차라리 죽는 것이 낫겠습니다. Đức Giê-hô-va hỏi ông: Con giận có đúng không? 주님께서는 내가 화를 내는 것이 옳으냐 하고 책망하셨다. Bấy giờ, Jona ra khỏi thành Ninive và ngồi ở phía đông thành. Tại đó,
Ông là một cái chòi và ngồi dưới bóng chòi ấy để chờ xem điều sẽ xảy đến cho thành ấy. 요나는 그 성읍에서 빠져나와 그 성읍 동쪽으로 가서 머물렀다. 그는 거기에다 초막을 짓고 그 그늘 아래에 앉았다. 그 성읍이 어찌 되는가를 볼 셈이었다. Giê-hô-va Đức Chúa Trời chuẩn bị một dây dưa và khiến nó bò lên cao phía trên chỗ Giô-na ngồi để phủ bóng trên đầu ông và giúp ông đỡ khó chịu. Giô-na rất vui về dây dưa ấy. 주 하나님이 박넝쿨을 마련하셨다. 주님께서는 그것이 자라올라 요나의 머리 위에 그늘이 지게 하여 그를 편안하게 해주셨다. 박넝쿨 때문에 요나는 기분이 무척 좋았다. Nhưng qua ngày sau, vừa lúc hừng đông, Đức Chúa Trời chỉ định một con sâu đến chích dây ấy và nó héo. 그러나 다음 날 동이틀 무렵 하나님이 벌레를 한 마리 마련하셨는데 그것이 박넝쿨을 쏠아버리니 그 식물이 시들고 말았다. Khi mặt trời mọc lên, Đức Chúa Trời chuẩn bị một cơn gió nóng thổi từ phương đông và mặt trời rọi xuống trên đầu Giô-na đến nỗi ông ngất đi và cầu xin được chết mà rằng về phần con chết còn hơn sống. 해가 뜨자 하나님이 찌는 듯이 뜨거운 동풍을 마련하셨다. 햇볕이 요나의 머리 위로 내리쬐니 그는 기력을 잃고 죽기를 자청하면서 말하였다. 이렇게 사느니 차라리 죽는 것이 더 낫겠습니다. Nhưng Đức Chúa Trời phán với Giô-na, con nổi giận vì cớ dây dưa này có đúng không? Ông thưa, con giận cho đến chết cũng phải lắm. 하나님이 요나에게 말씀하셨다. 박넝쿨이 죽었다고 내가 이렇게 화를 내는 것이 옳으냐? 요나가 대답하였다. 옳다뿐이겠습니까? 저는 화가 나서 죽겠습니다. Đức Giê-hô-va lại phán, con tiếc một dây dưa mà con chưa hề khó nhọc vì nó, và con cũng không săn sóc cho nó lớn. Nó mọc lên trong một đêm, và nó chết trong một đêm. 주님께서 말씀하셨다. 내가 수고하지도 않았고 내가 키운 것도 아니며 그저 하룻밤 사이에 자라났다가 하룻밤 사이에 죽어버린 이 식물을 내가 그처럼 아까워하는데 Còn ta lại không tiếc thành lớn Ninive, trong đó có hơn 120.000 người, không biết phân biệt tay phải và tay trái, cùng với rất nhiều đàn súc vật đó sao? 하물며 좌우를 가릴 줄 모르는 사람들이 12만 명도 더 되고 짐승들도 수없이 많은 이 큰 성읍 니느웨를 어찌 내가 아끼지 않겠느냐.